Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Hiểu đúng về Đức Phật. Tập 8, Hành trình Bồ Tát qua vô lượng kiếp. Trong tập trước, chúng ta đã tìm hiểu 3 phẩm chất cốt lõi của Đức Phật là thanh tịnh, trí tuệ và đại bi. Nhưng những phẩm chất ấy không tự nhiên mà có. Đức Phật đã phải trải qua một hành trình dài đến mức nào để thành tựu trọn vẹn. Đó sẽ là câu chuyện của tập hôm nay. Nếu chỉ nhìn vào cuộc đời của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, nhiều người sẽ nghĩ rằng hành trình giác ngộ của Ngài bắt đầu từ lúc rời Hoàng Cung năm 29 tuổi và kết thúc dưới cõi Bồ Đề sau 49 ngày thiền định. Đó là một phần sự thật. Nhưng theo Phật Pháp, quãng thời gian ấy chỉ là chặng cuối cùng của một hành trình đã được chuẩn bị từ vô lượng kiếp trước. Đức Phật không trở thành bậc chánh đẳng giác chỉ nhờ vài năm tu tập trong một đời người. Để đạt đến sự viên mãn ấy, Ngài đã trải qua vô số lần sinh ra, trưởng thành, cống hiến, hy sinh và không ngừng hoàn thiện bản thân qua những kiếp sống dài gần như không thể đếm được. Trong Phật Pháp, trước khi thành Phật, một vị được gọi là Bồ Tát. Ngày nay, khi nhắc đến Bồ Tát, nhiều người thường hình dung những vị có hình tượng trang nghiêm, luôn hiện diện để cứu giúp chúng sinh. Tuy nhiên, trong ý nghĩa nguyên thủy, Bồ Tát là người đã phát nguyện trở thành một vị Phật trong tương lai và kiên trì thực hiện lời nguyện ấy qua vô số kiếp sống. Điều đáng chú ý là con đường ấy không hề dễ dàng. Nếu mục tiêu chỉ là giải thoát cho chính mình, một người có đầy đủ căn cơ hoàn toàn có thể chứng ngộ qua vị A-la-hán trong một đời. Thế nhưng, một vị Bồ Tát lại lựa chọn một con đường dài hơn rất nhiều, không phải vì giác ngộ chậm hơn, mà vì các ngài mong muốn sau khi thành tựu sẽ có đủ trí tuệ và phương tiện để dẫn dắt thật nhiều chúng sinh cùng bước lên con đường giải thoát. Đó là một lý tưởng lớn lao được nuôi dưỡng bằng lòng từ bi. Theo kinh điển, bước ngoặt quan trọng trong hành trình ấy diễn ra vào thời Đức Phật Nhiên Đăng. Khi ấy, tiền thân của Đức Phật Thích Ca là một đạo sĩ tên Sumedha. Ngài đã có khả năng chứng đắc và giải thoát ngay trong đời sống ấy nếu lựa chọn con đường dành cho mình. Nhưng khi gặp Đức Phật Nhiên Đăng, Sumedha đã phát khởi một đại nguyện. Ngài không mong giải thoát riêng mình. Ngài nguyện trở thành một vị Phật trong tương lai để mở ra con đường giác ngộ cho vô số người khác. Trước tâm nguyện ấy, Đức Phật Nhiên Đăng đã thọ ký rằng sau vô lượng kiếp tích lũy công hạnh, vị đạo sĩ ấy sẽ thành tựu quả vị chánh đẳng giác với danh hiệu Thích Ca Mâu Ni. Lời thọ ký ấy không phải là sự ban thưởng, cũng không phải một phép màu quyết định tương lai. Đó là sự xác nhận rằng người phát nguyện đã hội đủ những điều kiện đầu tiên để bước vào con đường thành Phật. Từ thời điểm ấy, hành trình thực sự bắt đầu. Qua mọi kiếp sống, vị Bồ Tát đều tìm cơ hội để nuôi dưỡng những phẩm chất cần thiết. Có khi sinh ra làm một vị vua anh minh, dùng quyền lực để bảo vệ dân chúng. Có lúc là một thương nhân sống trung thực và rộng lượng. Cũng có những đời chỉ là một người bình thường, nhưng luôn giữ trọn lòng chân thật và biết hy sinh vì người khác. Điều quan trọng không nằm ở thân phận, mà ở cách sống. Bất kỳ hoàn cảnh nào cũng trở thành cơ hội để rèn luyện tâm. Chính vì vậy, trong kinh điển có rất nhiều câu chuyện kể về tiền thân của Đức Phật. Đó là những câu chuyện được biết đến với tên gọi Jataka hay còn gọi là tiền thân Đức Phật. Mỗi câu chuyện đều phản ánh một phẩm hạnh mà vị Bồ Tát đã dày công vun bồi. Có khi Ngài sẵn sàng từ bỏ của cải để cứu người gặp nạn. Có khi chấp nhận chịu thiệt thòi để giữ trọn lời hứa. Có lúc hy sinh lợi ích của bản thân vì hạnh phúc của người khác. Những câu chuyện ấy không nhằm ca ngợi sự hy sinh cực đoan. Điều cốt lõi là cho thấy một vị Phật không được tạo nên chỉ bằng trí tuệ, mà còn bằng vô số hành động nhỏ được lặp đi lặp lại qua thời gian rất dài. Giống như một dòng sông không hình thành chỉ sau một cơn mưa. Nó được tạo nên từ vô số giọt nước hội tụ. Một vị Phật cũng vậy. Không có sự hoàn thiện nào xuất hiện trong chốc lát. Mọi phẩm chất đều được tích lũy từng chút một. Trong truyền thống Phật Pháp, quá trình ấy thường được giải thích thông qua 10 ba la mật hay 10 pháp tu đưa phạm hạnh đến cho viên mãn. Đó là bố thí, giữ giới, buông xả, trí tuệ, tinh tấn, nhẫn nại, chân thật, quyết tâm, tâm từ và tâm xa.
Mỗi ba la mật đều phải được rèn luyện không phải một lần mà qua vô số hoàn cảnh khác nhau. Bố thí không chỉ là cho đi tiền bạc, đó còn là cho đi thời gian, sự hiểu biết, lòng cảm thông và cả sự tha thứ. Giữ giới không đơn thuần là tránh điều xấu. Đó là xây dựng một đời sống trong sạch để không làm tổn hại đến bản thân và người khác. Nhẫn nại cũng không phải là cam chịu. Đó là khả năng giữ vững tâm trước nghịch cảnh mà không để sân hận chi phối. Mọi phẩm chất đều góp phần hoàn thiện một con người. Đến khi tất cả đều viên mãn, trí tuệ giác ngộ mới có thể xuất hiện trọn vẹn. Điều này cũng giúp giải thích vì sao Đức Phật luôn nhấn mạnh rằng không nên nóng vội trên con đường tu tập. Trong cuộc sống hiện đại, con người thường quen với việc muốn thấy kết quả thật nhanh. Học một kỹ năng trong vài tháng, rèn luyện cơ thể trong vài tuần, thậm chí mong tâm mình bình an chỉ sau vài ngày thiền tập. Nhưng sự chuyển hóa nội tâm không diễn ra theo cách ấy. Một thói quen được hình thành suốt nhiều năm không thể biến mất chỉ sau một đêm. Một tâm đầy chấp trước cũng cần thời gian để học cách buông bỏ. Đức Phật chính là minh chứng sống động nhất cho điều đó. Ngay cả một bậc chánh đẳng giác cũng phải trải qua vô lượng kiếp vùn bội phẩm hạnh, huống hồ là những người còn đầy phiền não như chúng ta. Điều ấy không nhằm khiến con người nản lòng. Ngược lại, nó mang đến một niềm hy vọng rất lớn. Nếu một vị Phật cũng từng bắt đầu từ những bước đi nhỏ bé, thì bất kỳ ai cũng có thể bắt đầu hành trình chuyển hóa ngay từ hôm nay. Không cần cố đến khi hoàn hảo mới sống tử tế. Không cần đối đủ hiểu biết mới thực hành điều thiện. Mỗi lần biết kiềm chế cơn nóng giận, một hạt giống nhẫn nại được gieo xuống. Mỗi lần biết đặt lợi ích của người khác lên trước cái tôi của mình, lòng từ bi lại lớn thêm một chút. Mỗi lần dám nhận lời và sửa sai, trí tuệ cũng trưởng thành hơn. Con đường của một vị Bồ Tát không được tạo nên bởi những việc phi thường diễn ra hiếm hoi. Nó được xây dựng từ vô số lựa chọn đúng đắn trong từng ngày sống. Có lẽ đó là bài học gần gũi nhất mà hành trình của Đức Phật mang lại. Sự vĩ đại không đến từ một khoảnh khắc, mà đến từ lòng kiên trì không từ bỏ điều đúng đắn, dù phải trải qua bao nhiêu thử thách. Và rồi, sau vô lượng kiếp chuẩn bị, thời khắc quan trọng nhất cũng đến. Vị Bồ Tát cuối cùng đã tái sinh trong dòng họ Thích Ca, trở thành Thái tử Tạc Đạt Đa. Đó là kiếp sống cuối cùng trong vòng luân hồi. Nhưng điều gì đã khiến một vị thái tử đang có tất cả lại quyết định từ bỏ quyền lực, gia đình và cuộc sống giàu sang để bước vào con đường tìm kiếm chân lý? Đó sẽ là nội dung của tập tiếp theo. Cuộc đời Đức Phật từ thái tử đến giác ngộ. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.